Hiền, tại sao em lại khóc? Em buồn vì những lời nói của anh à? Em Em đâu có khóc. Em mừng lắm. Em mừng lắm mà. Em mừng quá cho nên nước mắt tuôn rơi. Vì anh biết nghĩ đến em và lo cho con trẻ. Từ đây con mình hết khổ. Em đã mãn nguyện rồi, xin anh chớ đắn đo.